Ngày tận thế đến, ứng dụng điện thoại cuối cùng mọi người mở sẽ trở thành sức mạnh của chính mình. Tôi nhìn ba người bạn cùng phòng khác. Gia Gia đang mở một trung đoàn nào đó. Hứa Du đang viết giấy tờ bằng Double UC. Nói chuyện trên màn hình. Nam nữ chính kịch múa rối. Và tôi nhìn vào 8 giọt máu còn lại. Lạc vào suy nghĩ. Sau khi âm thanh dòng điện chói tai trôi qua, trong loa phòng ngủ phát ra âm thanh cơ học không có cảm xúc. Sẽ đến vào cuối 10 giây nữa, ứng dụng điện thoại bạn chọn sẽ được nâng cấp thành tài năng đặc biệt, có 98. 4 đồng nghiệp nữ trong phòng ngủ của chúng tôi sửng sốt một chút. Phòng ngủ trưởng Hứa Du mở miệng trước. Ai mà dám đùa như vậy? Không sợ bị phạt. Ước tính là bệnh thứ 3 nào, đọc nhiều tiểu thuyết cuối cùng rồi. Quên đi, buổi trưa chúng ta ăn gì? Gà hầm vàng hay cay nóng? Lẩu cay đi. Nhớ giúp tôi ghi chú nhiều đường ít giấm, đặt thêm nước sốt mè. Đếm ngược trong loa vẫn tiếp tục. Tôi mơ hồ nghe thấy có tiếng la hét của nhiều người trong hành lang. Sao vẫn chưa có giáo viên đến phòng phát thanh phụ trách? Không thể nào. Tôi ra ngoài rửa mặt mà không có điện thoại di động. Cậu thật sự tin? Tôi nhớ học kỳ trước không phải là nói cái loa trong phòng ngủ của chúng ta bị hỏng rồi sao? Tôi đã không nghĩ về nó cả học kỳ. Nghe thấy vậy, tôi nhìn ba người bạn cùng phòng. Được rồi, Gia Gia đang đặt hàng giao hàng ở một nhóm nào đó. Viết bài báo bằng Double UC. Đắm chìm trong vở kịch. Khi nhìn thấy kịch bản thú vị còn nói chuyện với tôi. Gần đây tôi đã thay đổi điện thoại mới. Trên TV rõ ràng hơn. Cậu xử lý cái cũ như thế nào sau khi đổi cái mới? Giống như chiếc điện thoại cũ mà tôi từng thay thế, máy ảnh, đồng hồ đều sẽ gọi quay vòng đến nhà miễn phí để tái chế. Giá cả hài lòng để gửi tiền tại chỗ. Chiếc iPhone 14 của tôi cũng bán được hơn 3.100. Nằm ở nhà bán điện thoại di động. Đặc biệt lo lắng. Muốn tôi nói, lợi dụng máy cũ còn đáng giá. Nhanh chóng gọi chuyển đến cửa để tái chế là đúng rồi. Tôi vừa chơi game vừa dành thời gian. Tôi có một cái điện thoại di động cũ. Chờ ngày nào rảnh thì đi bán lại. Lúc này đếm ngược kết thúc. Một tia sáng trắng trong điện thoại. Một luồng năng lượng lập tức tràn vào tôi. Trong đầu truyền đến tiếng nhắc nhở chúc mừng bạn học Mạc Vu. Đánh thức sức mạnh, cao thủ giá đáo. Cả bốn chúng tôi đều bị bịt mắt. Lúc này mới nhận ra những gì vừa nói trên radio là sự thật. Khả năng duy nhất mà Gia Gia nhận được là giao đồ ăn nhanh. 4 đơn hàng mang đi vừa đặt hàng, nó xuất hiện trên bàn của chúng tôi. Chúng tôi lập tức phấn khích. Dị năng này của cậu tốt đấy. Có cậu, mấy người chúng ta ăn cơm sẽ không lo lắng. Hứa Du và tôi cũng gật đầu. Vừa khóa xong cửa sổ phòng ngủ, điện thoại của chúng tôi không hẹn mà cùng lúc đổ chuông. Mở ra xem, là trò chuyện nhóm do cố vấn giáo viên trường thiết lập. Mọi người sau khi vào nhóm đều sửa lại ghi chú một chút. Định dạng là tên lớp, tài năng dị năng gia đình. Mọi người bình tĩnh nhé. Nhà trường đã làm việc với các bộ phận liên quan, xác minh thông tin liên quan đến ngày tận thế rồi. Nếu thật sự có sự coi thường, nhà trường cũng sẽ cố gắng hết sức để đảm bảo an toàn cho mọi người. Trong khi đó, để tránh sự hỗn loạn, mọi người cứ ở trong ký túc xá hoặc lớp học từ bây giờ. Đừng ra ngoài, nhà trường sẽ phát đồ cho mọi người đúng giờ. Các bạn học lần lượt sửa lại danh thiếp của mình. Mỗi ngày, Toki ở trong nhóm, giáo viên Trương. Tôi đã không sử dụng điện thoại cho đến khi đếm ngược kết thúc. Không thức tỉnh bất kỳ sức mạnh nào. Làm sao đây? Chẳng bao lâu nữa sẽ có người đi cùng tôi giặt quần áo. Không có điện thoại di động. Không có nghi ngờ gì cả. Tôi đang chơi game. Nhưng chơi là trò chơi máy tính. Cũng không có dị năng. Không đợi giáo viên Trương trả lời, ủy viên thể thao của lớp chúng tôi chăm chỉ thì nói trước. Tài nguyên hình ảnh của giáo viên có hạn. Tôi nghĩ nên theo sát những người có năng lực như chúng ta trước. Bây giờ tình hình bên ngoài không rõ, ai biết được sẽ có thây ma hay quái vật. Sau tất cả, chúng ta có thể đóng góp nhiều nên bảo tồn sức mạnh thể chất. Tôi đề nghị chúng ta sẽ phân chia theo mức độ thực dụng của các khả năng. Sức mạnh càng hữu ích thì càng có nhiều vật tư được phân phối. Sức mạnh của sự thức tỉnh cần cù là toàn bộ hỏa lực. Có lẽ nó liên quan đến trò chơi đấu súng mà mình thích chơi. Nhân loại là ích kỷ. Mọi người đều muốn kiếm lợi nhuận cho bản thân nhiều nhất có thể. Sau đó hắn lại ở trong nhóm, tắc. Còn có cái tên nào nữa không? Tôi biết kỹ năng vô dụng. Tôi phiền giảm bớt nguồn cung cấp cho loại người này. Hơn nữa họ còn là con gái. Tất cả đều coi thường. Nữ, chắc chắn không có những chàng trai mạnh mẽ như chúng tôi. Công dụng lớn còn chưa đợi tôi mở miệng. Gia Gia liền trực tiếp giúp tôi nói. Ở tuổi nào mà còn coi thường con gái? Mẹ cậu không phải con gái. Khi cắt bím tóc thời nhà Thanh đã để lại cho cậu rồi. Nhìn thấy sự chăm chỉ, không thể ngồi yên được. Gia Gia sức mạnh của cậu là giao đồ ăn nhanh. Chắc là dị năng bắt nguồn từ phần mềm giao hàng phải không? Nếu có năng lực này, phục vụ mọi người về nghi thức, vật tư phòng ngủ rất dễ bị thiếu hụt. Nếu không cậu sẽ phụ trách đồ ăn cho lớp chúng tôi.
đặt hàng giao hàng cho mọi người thường xuyên mỗi ngày. Khi hắn nói, lập tức có mấy bạn học không có dị năng quay lại với nhau. Phải, Ra, sức mạnh của cậu thật hữu dụng, giúp người khác đi. Tôi không có năng lực. Vậy có thể gọi món được không? Tôi muốn ăn gà rán. Tôi muốn uống trà sữa, tốt nhất là không calo đường. Tôi sợ béo lên. Tất cả đều nhìn thấy vẫn duy trì thân hình. Thần kinh, tôi không đòi hỏi nhiều. Có thể ăn no là được. Mấy người này da mặt cũng quá dày. Đúng vậy, ngay cả các món ăn cũng đã được đặt. Hách Giai Giai lại kiểm tra dị năng của mình một chút. Sau đó nói trong nhóm, dị năng này của tôi không phải là ăn đồ ăn miễn phí. Tất cả thực phẩm bên trong đều có giá. Tất cả đều được đánh giá dựa trên mức độ thiếu hụt tài nguyên hiện nay. Chỉ nửa tiếng thôi, lẩu cay đã tăng giá lên 750 tệ một bát rồi. Sau này sẽ càng ngày càng đắt. Các người muốn ăn không? Trả tiền tôi sẽ giúp. Đúng rồi, mỗi đơn hàng bên ngoài phải tính phí mua hàng 50%. Giờ mọi người không nói chuyện nữa. Tất cả đều là sinh viên, chi phí sinh hoạt một tháng cũng khoảng 2.000. Mọi người đã thêm số dư tiền gửi trong điện thoại di động. Tổng cộng 9.700 tệ. Với mức giá này, chúng tôi tiền trong tay cũng không đủ để đặt mấy bữa ăn mang đi nữa. Này, nếu lúc này có tiền rơi từ trên trời xuống thì tốt rồi. Nghe thấy câu này, có gì đó lóe lên trong đầu tôi. Ngày tận thế đến, ứng dụng điện thoại cuối cùng mọi người mở sẽ trở thành bộ não của chính mình. Giây tiếp theo giọng nói vang lên. Chúc mừng bạn đã sử dụng kỹ năng cao thủ giá đáo. Chọn vòng đầu tiên. Tiền vàng. Nhận ngay 9 đồng vàng. Và nhận được 1 đồng vàng mỗi lượt. Tiền vàng có thể được chuyển đổi thành nhân dân tệ theo tỷ giá hối đoái hiện tại. Nạp tiền vào tài khoản. Xin hỏi có chuyển đổi không? Tôi lập tức chọn có. Điện thoại để nhắn tin. Thẻ ngân hàng chuyển khoản 630.000 00 nhân dân tệ lúc 14:37. 1 đồng vàng trị giá 70.000 tệ. Nói cách khác, sau này mỗi ngày sẽ có 70.000 đồng vào tài khoản. Hứa Du kinh ngạc nhìn chằm chằm đôi mắt u âu. Giờ cũng may là dị năng của Tiểu Mạc có thể đổi ra tiền. Nếu không mấy người chúng ta cũng phải đói bụng rồi. Hai chúng tôi lại nhìn về phía Hứa Du nói, coi xem hai người có năng lực gì nào. Hứa Du nhắm mắt cảm ứng một lúc. Sau đó sắc mặt trở nên ngưng trọng. Sức mạnh của tôi là dự báo thời tiết. Bắt đầu lúc 5 giờ chiều, thời tiết sẽ đột nhiên nóng lên. Nhiệt độ tăng 0,2 độ mỗi phút, lên tới 57 độ. Không phải vừa rồi cậu đang dùng WC để viết luận văn sao? Có liên quan gì đến thời tiết? Bởi vì đề tài luận văn của tôi là sự nóng lên toàn cầu, ảnh hưởng đến tần suất các sự kiện thời tiết cực đoan. Lúc đó tôi đang dùng điện thoại để xem thời tiết. Tôi nhìn điện thoại. Bên ngoài 26 độ. Nhiệt độ tăng 0,2 độ mỗi phút. Nói cách khác chỉ mất hơn 2 tiếng. Nhiệt độ sẽ tăng lên gần 60 độ. Ở nhiệt độ cao này, nếu không có biện pháp làm mát, con người không sống được bao lâu. Nếu không chúng ta nói với giáo viên Trương một chút. Vì vậy, Hứa Du đã gọi điện thoại của giáo viên Trương và đèn sức mạnh của mình, cho biết tất cả thông tin về thời tiết ấm lên. Ngay sau đó giáo viên Trương đã gửi thông báo trong nhóm. Mọi người cố gắng giảm nhiệt độ điều hòa xuống càng nhiều càng tốt, cho nước vào tủ lạnh. Đến lúc đó có thể lấy ra làm mát. Nhưng vẫn có người không tin. Sắp đến mùa thu rồi, làm sao có thể nóng lên đến hơn 50 độ. Tủ lạnh cũng trở nên đáng tin cậy hơn một chút. Tôi xem họ chỉ muốn nhân cơ hội để lừa một số vật tư từ trường học. Mọi người đừng tin. Chính ca nói đúng. Ngay tận thế cũng phải dựa trên cơ sở khoa học. Bây giờ bên ngoài rất mát mẻ. Đừng hù dọa nữa. Gia Gia còn muốn ở trong nhóm cãi nhau. Để họ yên. Gia Gia nói khó khuyên. Mẹ kiếp. Điều quan trọng nhất bây giờ là làm tốt công việc làm mát trong phòng ngủ của chúng ta. Tôi sẽ chuyển cho cậu ấy một nửa số tiền của cà ri. Tôi nhớ cửa hàng tiện lợi có bán cốc đá và nước khoáng lạnh. Tôi nhớ vừa rồi Gia Gia nói, giá hàng hóa là theo mức độ thiếu hàng hóa. Nhiệt độ càng cao, hàng lạnh chắc chắn sẽ càng đắt. Tại sao chúng ta không tận dụng lợi thế hiện tại rẻ hơn? Nhanh chóng tích trữ thêm một chút. Được rồi, Gia Gia đã kiểm tra rồi. Quả nhiên, cốc đá hiện tại chỉ cần 5 đồng. Cậu ấy lập tức mua 500 cái cốc đá. Giây tiếp theo, toàn bộ hộp đá viên chất thành đống trên bàn phòng ngủ. Chúng tôi đặt cốc đá quanh phòng ngủ. Lại mua rất nhiều nước khoáng đá. Làm việc đến hơn 5 giờ chiều, lúc này trong nhóm bắt đầu có động tĩnh. Có ai cảm thấy thời tiết hình như nóng lên rất nhiều không? Thì ra không phải là ảo giác. Tôi đã đổ mồ hôi. Tôi tưởng mình quá căng thẳng. Không thể thật sự để Hứa Du nói đúng chứ. Phòng ngủ của tôi có nhiệt kế. Bây giờ là 39 độ. 5 phút trước là 38 độ. Nó thực sự nóng lên 0,2 độ mỗi phút. Mọi người tìm cách làm mát phòng đi. Trong nhóm sẽ chia nổi ngay lập tức. Vừa rồi những người không tin sẽ nóng lên.
lúc này đang ở trong nhóm. Ai có nước khoáng dư thừa? Chúng tôi chỉ còn 2 chai nước trong ký túc xá, đang ở trong nhóm. Không phải cậu có thể mua đồ ăn mang đi sao? Mua cho tôi 100 cái cốc đá, 10 thùng nước khoáng. Địa chỉ là tòa nhà ký túc xá số 10 quận phía Nam 507. Sau đó anh ta lại chuyển cho Gia Gia 500 tệ trong nhóm. Một số chàng trai có quan hệ tốt với anh ta cũng làm theo. Gia Gia đã trả lại tất cả các khoản chuyển tiền này. Nhiệt độ càng cao, hàng lạnh giá càng cao. Bên ngoài là 40 độ, giá của một cốc đá thông thường đã lên đến 85 đồng rồi. Một chai nước khoáng đá là 50 tệ. Đắt vậy sao cậu không đi cướp? Những người khác cũng thay đổi khuôn mặt, mắng Gia Gia nhỏ nhen. Đến lúc nào rồi? Con nói chuyện tiền bạc. Cậu có tin không? Trịnh ca nói đúng. Lúc này mọi người nên giúp đỡ lẫn nhau. Gia Gia lời cãi nhau với họ. Một lũ ngốc. Lúc này, sự chân thành đột nhiên nhảy ra khỏi tôi. Rõ ràng trong tài khoản của cậu có nhiều tiền như vậy. Tại sao không lấy ra giúp bạn học? Sau đó cậu ấy gửi một ảnh chụp màn hình. Trên đó hiển thị rõ ràng số dư thẻ ngân hàng của tôi. Tôi nhíu mày. Sau đó nhìn thấy ghi chú nhóm của cậu ấy, quan điểm tài sản chân thành. Thế là vô số người chạy ra ngoài. Hỏi tôi có thể cho họ mượn tiền không, dùng để mua đồ lạnh. Thậm chí có mấy bạn học viết một bài luận nhỏ. Con nói đợi khủng hoảng qua đi, chắc chắn sẽ trả lại tiền cho tôi gấp đôi. Cả đời này sẽ nhớ ơn đức của tôi. Nhưng tôi không phải là đức mẹ. Cho mượn tiền có nghĩa là cơ hội sống sót của chúng tôi sẽ giảm đi. Xin lỗi, theo giá hiện tại, tiền trong số dư của tôi chỉ mua vật tư cho ký túc xá của chúng tôi. Các cậu nghĩ cách khác đi. Mấy người vừa rồi còn đáng thương, bây giờ đổi mặt rồi. Đều là bạn học còn không giúp đỡ. Sao lại ích kỷ thế? Bất kể người khác sống chết sao? Nếu tôi không sống sót trong một thời gian, vậy cậu là kẻ giết người gián tiếp. Nhiệt độ càng cao. Mặc dù chúng tôi đã sẵn sàng, nhưng trong nhà vẫn còn nóng. Mọi người thật sự không chịu nổi nữa. Thế là để Gia Gia mua 4 cây kem que, 800 tệ mỗi cái. Nhưng khoảnh khắc nó vào miệng, tôi nghĩ số tiền này đáng giá. Nói, vừa ăn vừa cảm khái, đây mới là kem thật sự. Tin tức trong nhóm liên tục nhảy ra ngoài. Hầu hết đều nhờ người khác giúp đỡ. Nhưng có một tin tức đặc biệt khác biệt. Dưới nhiệt độ cao của ngày tận thế, mọi người đều lo lắng về vật tư làm lạnh. Phú nhị đại của lớp chúng tôi lại phô trương sự giàu có trong nhóm. Anh ấy đã gửi một bức ảnh của ký túc xá trong nhóm. Trong ảnh không chỉ có 2 tủ đông lớn, ngoài ra còn có đầy đủ kèm chất thành đống trên mặt đất. May mắn là ký túc xá cũng của có chúng người thức tỉnh sức mạnh của mua sắm trực tuyến. Chưa biết khi nào nhiệt độ cao sẽ kết thúc, chỉ có thể tiết kiệm tiền thôi. Anh ấy gửi những thứ này trong nhóm, tương đương với việc ném thịt vào đống sói. Chắc chắn rồi, rất nhiều người đã có ý tưởng. Cậu đến từ ký túc xá nào? Tôn ca có thể tặng cho anh trai mấy cây kem que không? Cảm ơn. Nhưng anh ta phớt lờ câu trả lời của những người đó. Thay vào đó, nói nữ thần có muốn đến ký túc xá của tôi để tránh mùa hè không? Rất mát mẻ. Cố ý không để ý đến anh ta. Nhưng vài phút sau, trong nhóm đột nhiên có người tải lên một cái video mười mấy giây. Tôi tò mò, hít một ngụm khí lạnh. Tần Chính đạp cửa ký túc xá của Tôn Tiêu, sau đó dùng sức mạnh để đệm một khẩu súng trường, bắn điên cuồng vào Tôn Tiêu. Cứu, giết người, giết người. Bạn học quay video liên tục cầu cứu. Tần Chính vẫy tay tàn nhẫn. Phía sau có vài người hầu. Tất cả đều làm lạnh băng trong ký túc xá của Tôn Tiêu, chuyển vật tư ra ngoài. Tôi nhìn những người bạn cùng phòng khác. Nếu không có biện pháp, người tiếp theo bị lục soát sẽ là ký túc xá của chúng tôi. Lúc này, Tần Chính nhảy ra ngoài. Gia Gia, trong ký túc xá có nhiều đá và nước không? Hắn giả vờ vô ý nói. Tôi nhớ hình như các cậu sống ở căn hộ số 6 phía Nam 203, Tần Chính vừa gửi xong. Tôi nghe thấy từ hành lang, âm thanh các ký túc xá khác mở cửa. Rõ ràng là có người muốn bắt chước Tần Chính cướp vật tư của chúng tôi. Tiếng bước chân đang đến gần cửa. Tôi không ngừng nghĩ về giải pháp. Hứa Du mấy người bọn họ cũng vội vàng dùng bàn ghế chặn cửa ký túc xá. Có một tia sáng. Tôi đã sử dụng sức mạnh của mình một cách quyết đoán. Chúc mừng bạn đã sử dụng kỹ năng chọn vòng 2. Tôi một lần nữa để có được một con tượng ma thuật màu xanh. Hắn mang theo nhiều thứ, thiết bị tấn công tùy chỉnh. Bóng ma đang tải xong. Những người đang canh gác trước cửa ký túc xá của chúng tôi. Từ hành lang có tiếng kêu cái gì đây? Có quái vật ở cổng ký túc xá. Nhanh tránh đi, bởi quái vật này sẽ tấn công người. Người ngoài cửa hoảng sợ bỏ chạy.
Vài phút nữa, cửa yên tĩnh lại. Tôi biết cuộc khủng hoảng này đã qua. Nhưng nhiệt độ trong nhà vẫn đang tăng lên. Chúng tôi không ngừng tưới nước cho mình bằng chai nước khoáng. Gia Gia bị nóng hai mắt không có thần. Nghe nói mấy ngày trước nhiệt độ bề mặt ở Hàng Châu là 70 độ. Có thể chiên trứng. Tôi cảm thấy như một quả trứng. Cũng không biết ba mẹ thế nào rồi. Không thể liên lạc với họ. Hy vọng họ cũng có thể thức tỉnh khả năng nói chuyện này. Chúng tôi rơi vào im lặng. Sau khi thức tỉnh, chúng tôi gọi điện thoại về nhà ngay lập tức. Nhưng chúng tôi phát hiện, điện thoại hình như chỉ có thể nhận được tin nhắn của trường. Lúc này Hứa Du đã phá vỡ bầu không khí nặng nề. Chúng ta chỉ cần sống sót, có hy vọng được gặp họ. Mặc dù bây giờ nhiệt độ rất cao, nhưng còn lâu mới đến mức bỏng da. Thách thức lớn nhất hiện nay là thiếu nước. Phòng ngủ chúng tôi có đủ nước, chắc chắn có thể làm mát. Tôi vừa kiểm tra sức mạnh. Nhiệt độ cao sẽ chỉ kéo dài đến 2 giờ đêm. Xem ra chỉ cần thức đến nửa đêm, thời tiết sẽ mát hơn. Tôi nằm trên giường chờ đêm đến. Khi buồn chán chợt nhớ ra, mọi người còn chưa biết dị năng nói đến là gì đâu. Cậu đã thức tỉnh được rắc rối chưa? Sức mạnh thức tỉnh của cậu là gì? Muốn biết muốn nói lại thôi. Hình như đã thức tỉnh lại hình như không thức tỉnh. Nếu không các cậu tự xem đi. Gia Gia và Hứa Du cũng tò mò vây quanh. Mặc dù hình dạng của điện thoại không thay đổi nhiều, nhưng sau khi mở khóa màn hình, tôi vẫn sửng sốt một chút. Máy tính để bàn điện thoại di động, tất cả các biểu tượng ứng dụng đều là phần mềm video và âm thanh. Tên của tôi là trợ lý video, nhưng dường như không có tác dụng gì ngoài việc theo đuổi kịch tính. Tôi tò mò mở một trong những phần mềm này. Tên video trên trang chủ rất lạ. Nam 8510 Bắc 7401, phòng tập thể dục. Tại sao sức mạnh tôi mở khóa lại vô dụng như vậy? Nếu sớm biết thì sẽ ít kịch tính hơn. Tôi đập mạnh vào đầu. Đây đơn giản là cửa hàng bên ngoài hàng đầu. Tôi sẽ mở một trong những video đó. Hình ảnh xuất hiện. Đây không phải là thư viện trường chúng ta sao? Sành tầng một thư viện. Một số bạn học bị mắc kẹt ở đó. Tất cả đều nằm trên mặt đất, nóng đến chết. Một lát sau, một cậu bé tình cờ chạy vào camera giám sát. Ben, một người bạn học vội vàng đứng lên đi về phía đó. Trương Lỗi, cuối cùng cậu cũng về rồi. Tìm thấy nước chưa? Tôi đang khát. Trạng thái của anh ta trông rất lạ. Tư thế đi bộ cũng rất lạ. Phản ứng còn chậm nửa nhịp. Cậu có nghĩ vậy không? Trương Lỗi đó trông giống như... Muốn nói lại thôi, không dám nói ra từ đó. Trong ảnh, Trương Lỗi nghiêng đầu. Người đàn ông bên cạnh có chút không kiên nhẫn, đưa tay đẩy mạnh anh ta một chút. Đang nói chuyện với cậu đây. Cậu có mang nước về không? Đột nhiên, hành lang phía sau Trương Lỗi truyền đến tiếng bước chân hoảng loạn. Giữa còn có tiếng thét mãi mãi. Chạy đi, có thây ma. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng đám thây ma thực sự bùng nổ. Trước đây chỉ thấy trong phim kinh dị. Bây giờ trong khuôn viên nơi chúng tôi sống, thực tế. Mở nhóm chat. Một số bạn học bị mắc kẹt trong thư viện, trốn trong nhà vệ sinh, tải lên video cầu cứu. Bạn học bị nhiễm thành thây ma trong ảnh. Đuổi theo vài người chạy qua cửa phòng tắm. Tôi nhận thấy một trong số họ mặc quần áo của một thây ma, giống y hệt như đạo diễn Trương mặc sáng nay. Làm sao đây? Gián điểm nóng còn có thể sống sót, nhưng đó là thây ma. Giáo viên Trương đâu? Giáo viên Trương rốt cuộc còn quan tâm đến chúng tôi nữa. Căn phòng đã thỏa thuận cũng không gửi. Chẳng lẽ để chúng tôi chờ chết sao? Một lát sau, chân chó của Tần Chính Vương Cường đã gửi một tin nhắn trong nhóm. Mọi người đừng vội, chỉ là một thây ma nhỏ thôi. Quyền năng của anh trai chúng tôi là X47. Có anh trai bảo vệ chúng tôi chắc chắn sẽ ổn thôi. Mấy tiểu đệ của nó cũng nhao nhao ra giơ chân hôi thối. Tình Chính lúc này lại ở trong nhóm. Sức mạnh thức tỉnh của một vài cô gái trong ký túc xá, theo tôi biết, không có sức mạnh chiến đấu. Như vậy đi, chỉ cần đặt tất cả vật tư và tiền trong ký túc xá đều chuyển cho tôi. Tôi không quan tâm đến trước đây của cậu. Đã đắc tội với tôi không để ý đến hắn. Nhặt điện thoại của Giang Chi, điều chỉnh hình ảnh giám sát của ký túc xá. Sau khi cướp vật tư làm lạnh băng của Tôn Tiêu, Tần Chính và mấy tiểu đệ của hắn ở phòng ngủ. Hắn hít một hơi thuốc lá trong tay. Các người cứ chờ đi. Con gái sợ nhất là mất đi thứ này. Họ hứa sẽ đồng ý. Khi họ đến tìm chỗ trú ẩn của chúng ta liền hê hê Vương Cường phấn khích xoa tay. Anh Trịnh, đến lúc đó có thể cho tôi cô gái Gia Gia không? Tôi đã thích cô ấy lâu rồi. Tôi tình cờ thấy cô ấy thay đồ trong cuộc họp thể thao cuối cùng của trường. Ngực to kia tuyệt đối rồi. Có thể. Vừa vặn chúng ta một người. Anh Trịnh, anh đổi iPhone mới rồi. Đắt thế nào?
Bây giờ lên chuyển tiếp mua đồ cũ mới có lợi hơn. Của táo 15 này của tôi chỉ có giá 3.900, rẻ hơn 2.000 so với mẫu mới. Gần đây lại mua một chiếc Lenovo tiểu tân A14 ở nhà anh ta, chỉ hơn 1.700 thôi. Văn phòng xem kịch đều rất êm ái, rất rẻ. Đáng tin cậy không? Yên tâm đi, tôi đã nghiên cứu rồi. Chuyển tiếp sản phẩm kỹ thuật số của bữa tiệc tất cả đều trải qua nhiều vòng kiểm tra, hỗ trợ bảo hành 1 năm giống như máy mới. Tóm lại, mua người bán đồ cũ là đúng rồi. Đúng rồi, chị dâu tôi biết rồi sẽ không tức giận chứ. Tần Chính khinh thường hừ một tiếng chân thành. Cô không dám. Cũng phải cầu xin lão tử bảo vệ cô ta. Con quản được lão tử ư? Mấy con vật này, trong ngày tận thế, mặt tối của trái tim con người sẽ được phóng đại vô hạn. Gặp tôi nửa ngày không có động tĩnh, hắn lại nói chuyện riêng với tôi. Các cậu đã suy nghĩ kỹ chưa? Không ngoan ngoãn đến cửa, đến lúc đó đừng trách tôi dùng tên cướp. Tôi trực tiếp kéo đen hắn ta xóa đi. Tôi nhìn về phía Hứa Du. Phòng cuối cùng lúc đầu là nhiệt độ cao, bây giờ lại xuất hiện thấy ma. Cậu dùng dị năng kiểm tra xem phía sau còn có thiên tai gì nữa. Hứa Du gật đầu, sau đó sử dụng sức mạnh. Cậu ấy nhăn mày. 3 ngày nữa sẽ có một trận động đất mạnh 6 độ Richter. Vậy thì chúng ta không thể ở trong ký túc xá mãi được. Ký túc xá chắc chắn sẽ không chịu được động đất. Ở trong ký túc xá là chờ chết. Tôi nhớ có một phòng không cách trường chúng tôi không xa. Chúng tôi muốn dùng điện thoại di động kiểm tra tình trạng hầm tránh bom. Không ngờ, không có camera giám sát hầm tránh bom. Tôi vừa cảm nhận được camera giám sát này. Hình như chỉ có thể nhìn thấy bên cạnh tôi hình ảnh khoảng 2 km. Không sao cũng đủ rồi. Bây giờ, trước tiên chúng ta phải thu dọn đồ đạc mang đến hầm tránh bom. Nhà nào cũng có năng lực giao hàng, miễn là chúng ta có tiền. Vật tư không lo lắng về phương diện này, chỉ cần mang theo một số đồ dùng cần thiết. Đừng để gánh nặng của mình quá nặng. Nhưng bên ngoài có thây ma, làm thế nào để chúng ta thoát khỏi đám thây ma này? Tốt nhất là kiếm một chiếc xe. Tôi nhờ Hứa, cậu có bằng lái xe không? Lái được không? Được. Tôi thường lái xe tải của bố tôi ở nhà, giúp ông ấy giao hàng. Vậy thì không có vấn đề gì. Tôi ngẫu nhiên nhìn về phía Gia Gia. Nhân tiện, Gia Gia cậu có thể mua xe không? Cậu ấy cảm nhận một chút không được. Tôi chỉ có thể mua một ít, những thứ chỉ có thể mua trên cửa hàng. Lúc này tôi chợt nhớ ra. Lúc đó Tôn Tiêu nói trong nhóm, có người trong ký túc xá của anh ta đã thức tỉnh sức mạnh của mua sắm trực tuyến chắc chắn có thể mua được xe. Tôi biết là Trương Dương của lớp chúng tôi thức tỉnh dị năng mua sắm trực tuyến. Bởi vì chúng tôi thức tỉnh dị năng tương tự nhau, nên tôi đã nói chuyện với anh ta. Anh ấy nói với tôi chiều nay, bây giờ họ đều phải phục vụ Tần Chính, giúp họ mua đồ. Như vậy hắn mới có thể bảo vệ anh ấy. Tần Chính bây giờ tập hợp một nhóm các chàng trai có khả năng tấn công, đốt, giết và cướp trong tòa nhà của họ, đặt những người hữu ích và dễ kiểm soát đối với họ. Tất cả đã được thu thập. Thật đáng sợ. Vậy không phải sớm muộn gì cũng sẽ đến chỗ chúng tôi sao? Bây giờ sức mạnh của tôi chỉ có thể được sử dụng 3 lần một ngày. Đề phòng. Chúng ta vẫn phải rời khỏi ký túc xá càng sớm càng tốt. Hứa Du cũng không đem về 3 ngày sau. Có tin động đất nói cho họ biết. Chúng tôi chuẩn bị ngày mai sau khi sơ tán an toàn, gửi thông báo trong nhóm. Sau 2 giờ tối, nhiệt độ thực sự đã giảm xuống. Chúng tôi mua một đống thức ăn, chuẩn bị ăn no trước. Gia Gia vừa ăn dây chiên vừa nói. Tôi đã thỏa thuận với Trương Dương rồi. Anh ta mua cho chúng ta một chiếc xe 20 vạn. Tôi đang trả cho anh ta thêm 10 vạn. Nhưng để ngăn anh ta lấy tiền và không làm gì cả. Chúng tôi đã thỏa thuận, tối mai giao dịch trên đường phố. Thời gian và địa điểm được thương lượng khác. Anh ta cân quá tham lam. 10 vạn ư, sao không đi cướp? Vậy ngày mai chúng ta đi cùng anh ta trên đường phố sao? Có nguy hiểm không? Không, anh ấy nói anh ấy đi một mình. Anh ta có sức mạnh để đối phó. Cũng may là năng lực của Tiểu Mạc tương đối mạnh, nhưng cũng phải chú ý đến sự an toàn. Tôi gật đầu, cũng đang suy nghĩ. Còn có kỹ năng thực tế nào nữa có thể giúp chúng tôi tránh đám thây ma vào tối mai, đến nơi trú ẩn an toàn. Ngày hôm sau chúng tôi thu dọn đồ đạc. Chờ đến khi trời tối, chỉ dùng điện thoại di động, tôi đã tìm cho tôi một nơi an toàn hơn. Sau khi xác nhận thời gian và địa điểm với Trương Dương, tôi đã đến địa điểm giao dịch, trong khi quan sát xem gần đó có thây ma nào không. Một bên chờ công khai, nhưng không ngờ người tôi chờ đến không phải là Trương Dương, mà là Tần Chính. Tần Chính mang theo 2 tiểu đệ của hắn, quay tôi lại. Ngày tận thế đến, ứng dụng điện thoại cuối cùng mọi người mở, sẽ trở thành một tối của chính mình. Dưới ngày tận thế, khó phòng nhất chính là lòng người, giao dịch với bạn học. Nhưng anh ta lại phản bội tôi. Thì làm sao qua được? Nhưng quay đầu lại là giao dịch của bạn đã nói với tôi, hắn nói có rất nhiều tiền. Các cậu đã đồng ý trả cho anh ta 10 vạn. Xem ra các cậu có rất nhiều tiền. Bây giờ chỉ cần ngoan ngoãn chuyển tiền cho tôi. Lát nữa tôi có thể làm cho cậu bớt đau khổ hơn một chút. Tôi lặng lẽ đứng đó không nói gì. Ngay khi Tần Chính còn muốn nói vài câu, một tiếng chuông chói tai vang lên trên người tôi. Sâm Bi đặc biệt nhạy cảm với âm thanh.
Sau khi những thây ma lang thang gần đó nghe thấy âm thanh, tất cả đổ về bên này. Cậu đang tìm cái chết à? Tắt chuông đi. Tôi vẫn không nói gì. Hình như chúng ta bị bao vây bởi thây ma rồi. Tần Chính vội vàng sử dụng dị năng của mình, X47 bắn điên cuồng vào thây ma. Nhưng số lượng người bất lợi, Tần Chính đợi vẫn bị thây ma nuốt chửng. Xác sống không tấn công tôi, bởi vì tôi đứng đó không phải là người sống. Và tôi đã dùng sảng để săn kho báu, lấy trộm chìa khóa xe của Tần Chính để ở ký túc xá. Lúc đầu chúng tôi không tin Trương Dương, vì vậy chúng tôi đã sử dụng camera theo dõi mọi hành động của anh ta. Sau đó phát hiện ra anh ta và người tố cáo hành chính cũng phát hiện ra rằng Tần Chính đã sử dụng số tiền thu được mua một chiếc xe trên mạng. Tất nhiên, tôi cũng vậy. Tôi sử dụng kỹ năng triệu hồi dị năng. 4 người chúng tôi lên xe do Tần Chính mua, hợp tác với khả năng giám sát của Giang Chi. Trên đường đi đều tránh được thây ma. Sau khi đến gần hầm tránh bom, Giang Chi lấy điện thoại ra kiểm tra một chút, bên trong không có gì khác thường. Sau khi vào hầm tránh bom, gia đình mua một cái lều trên mạng. Hứa Du lại đưa thông tin 2 ngày nữa có động đất gửi trong nhóm. Cả nhóm lại cãi nhau. Chúng tôi đã quyết định thứ tự thay phiên nhau làm nhiệm vụ. Nằm xuống nghỉ ngơi đi. Ngày hôm sau bên ngoài ồn ào quá, lập tức liền tràn vào một đám người. Ở đây, tôi đã thấy đủ loại người có kỹ năng đặc biệt. Phòng học có một người thao túng thực vật vi si thây ma. Hắn trực tiếp thả ra một hàng đậu. Đứng trước hầm tránh bom, cảm giác an toàn đã đầy. Bởi vì đều không rõ đối phương là dị năng gì, cho nên mọi người đều không dám tùy tiện ra tay. Một số vì không có vật tư, xác nhận dị năng của đối phương khi ở dưới chính mình, cũng sẽ trực tiếp sử dụng sức mạnh để lấy đi vật tư của đối phương. Vô tình tôi còn nhìn thấy anh ta nắm chặt khuôn mặt của một người đàn ông để lấy lòng. Chắc là năng lực của đối phương có thể bảo vệ hắn. Hắn nhìn thấy chúng tôi với vẻ mặt oán giận, sau đó nói gì đó với người đàn ông đó, rồi họ đến. Tôi nhờ 4 người các cậu đều không có sức mạnh hung hăng. Không ngờ các cậu lại có khả năng chạy trốn đến đây. Lâu quá rồi, số dư của cậu không giảm mà tăng. Có vẻ như dị năng của cậu có thể kiếm tiền. Miễn là ngoan ngoãn chuyển tiền cho chúng tôi và Vương ca sẽ tha mạng cho các cậu. Tôi nhanh chóng nghĩ về khả năng của mình, cho họ một cái tàn nhẫn, nhân tiện cho những người trong hang động muốn đối xử một lời cảnh báo cho những người sắp di chuyển. Hắn thấy tôi không để ý đến hắn, vừa muốn bảo Vương ca bên cạnh hắn đánh chúng tôi. Tôi muốn ra tay, sử dụng kỹ năng tháp cao để có được một tháp cao. Sau đó, một sức mạnh xuất hiện trên tay tôi là tia chớp. Tôi trực tiếp đối mặt với họ đang chuẩn bị tiến lên. Ngay lập tức mặt họ trở nên đen kịt, có khói. Chưa chết. Tôi ngưng tụ xét, chuẩn bị cho họ một đòn nữa. Họ thấy tôi như thế này, trực tiếp rơi một tia khói chạy ra khỏi hầm tránh bom, mất mát và động đất. Họ ra ngoài cũng chết. Trong hang còn muốn đánh chúng tôi, cũng không dám lại gần nữa. Dư chấn động đất được đưa ra bên ngoài hầm tránh bom. Sau khi kết thúc hoàn toàn, chúng tôi ra khỏi hầm tránh bom. Bên ngoài là một mớ hỗn độn, xác chết cũng biến mất rất nhiều vì động đất. 4 chúng tôi nhìn nhau, cùng nhau lên đường tìm ba mẹ.